Tiểu sử ca sĩ Trung Quân Idol. Trung Quân Idol tên thật là Bùi Nguyễn Trung Quân, sinh vào ngày 20 tháng 1 năm 1989 tại Đà Lạt, là ca sĩ người Việt Nam. Anh được biết đến sau khi tham gia Thần Tượng Âm Nhạc Việt Nam mùa thứ 3 vào năm 2010 và liên tục ra các bài hit cho đến nay. Anh là cựu sinh viên của Trường Đại học Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh. Trung Quân sinh ra và lớn lên ở Đà Lạt, giọng ca bay mà Quân có được thừa hưởng từ mẹ. Trước Việt Nam Idol, anh từng hát cho các TVC quảng cáo. Trung Quân cũng từng tham gia Việt Nam Idol vào năm 2008 nhưng dừng lại ở top 16. Anh ruột của Quân là rapper Quân Rapsu cũng tham gia vào các hoạt động nghệ thuật và ít nhiều cũng đã giành được sự quan tâm từ dư luận. Năm 2007, anh đã xuất sắc thi đỗ vào Trường Đại học Kiến trúc danh giá chuyên ngành thiết kế đồ họa. Năm 2010, Trung Quân tham dự Việt Nam Idol và dừng chân ở top 8 của chương trình. Năm 2015, Trung Quân tham gia Tuyệt Định Tranh Tài mùa 2 và bị loại ở Live Show 3. Năm 2016, Trung Quân tham gia Hòa Âm Ánh Sáng mùa thứ 2 và dừng chân tại Live Show 2. Các bài hát mà Trung Quân đã thể hiện: Quân Custom, Chuyện Mưa, Nhìn Lại, Dấu Mưa, Gọi Mưa, Sau Cơn Mưa, Vì Mất Đi Ánh Mặt Trời, Xin Mưa Rơi Nhanh, Chưa Bao Giờ, Cô Bé Mùa Đông, Trái Đất Tròn Không Gì Là Không Thể, Là Tôi, Mưa Nhớ, Nơi Ấy Có Cha, Cảm Ơn Mẹ, Mùa Yêu Cũ, Chót Yêu, Ta Về Đâu, Có Thật Không Tôi, Thả Vào Mưa, Ngày Trôi Về Phía Cũ, Cánh Đồng Yêu Thương, Chiều Nay Không Có Mưa Bay, Rời, Ngày Có Cầu Vồng, Người Ta Thường Nói, Có Điều Gì Sao Không Nói Cùng Anh, Chuyến Phiêu Lưu Cùng Em, Dối. Năm 2018, anh từng chê chương trình Táo Quân 2018 là chương trình nhạc thế kỷ. Các giải thưởng mà Trung Quân đã đạt được: Top 100 Cuộc Thi Tiếng Ca Học Đường năm 2008, Top 8 Việt Nam Idol năm 2010, Ca Khúc Việt Nam Gian V-pop 20 Ác Cuộc năm 2014, Ca Khúc của Năm Zing Music Ác Cuộc năm 2014, Ca Khúc Pop Rock Được Yêu Thích Nhất Zing Music Ác Cuộc năm 2015, Top 10 Ca Sĩ Được Yêu Thích Bảng Top Hit Làn Sóng Xanh năm 2015. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi.